Giống như giao thông đường bộ, giao thông đường hàng không cũng đang đối mặt với một số vấn đề, trong đó nổi cộm là việc gia tăng nhanh chóng số lượng máy bay gây áp lực rất lớn lên kết cấu hạ tầng hàng không, đặc biệt là tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và để giảm tải cho sân bay này, Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các hãng Vietnam Airlines, Vietjet Air, Jetstar Pacific, Vasco đề nghị lên kế hoạch đưa máy bay đậu qua đêm tại cảng hàng không Cần Thơ. Nguyên nhân là do mật độ khai thác bay tiếp tục tăng cao, đặc biệt là tăng chuyến và mở mới các đường bay nội địa. Số lượng máy bay của các hãng hàng không Việt Nam ngày càng nhiều, gây áp lực rất lớn lên kết cấu hạ tầng hàng không, đặc biệt tại sân bay Tân Sơn Nhất. Với tổng đội bay theo kế hoạch phát triển của các hãng tới năm 2020 là 263 chiếc, sẽ vượt 33 chiếc so với khả năng đáp ứng chỗ đậu cho 230 máy bay tại 5 sân bay Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Cam Ranh, Đà Nẵng, Cát Bi. Vì vậy, Cục Hàng không khuyến cáo các hãng hàng không bố trí đậu máy bay qua đêm ở các cảng hàng không khác ngoài 5 cảng nói trên để phù hợp với kế hoạch phát triển đội bay. Thông tin được cập nhật trên trang báo Tuổi Trẻ.